Chào mừng đến với John trong một podcast nữa về sức khỏe. Hôm nay, mình muốn nói về một thứ rất nhỏ nhưng lại âm thầm ảnh hưởng tới sức khỏe của mọi người. Đó là sắt, một khoáng chất bé xíu thôi, nhưng khi thiếu nó thì cả cơ thể như bị rút cạn năng lượng vậy. Nhiều người nghĩ thiếu sắt chỉ làm thiếu máu nhẹ thôi, nhưng thật ra sắt giống như người giao oxy đi khắp cơ thể vậy. Khi thiếu sắt, chúng ta sẽ bắt đầu thiếu năng lượng, người lúc nào cũng mệt, dễ chóng mặt, khó tập trung, leo vài bậc cầu thang mà thở như vừa chạy bộ vậy. Nói đơn giản, thiếu sắt là cảm giác cơ thể luôn trong tình trạng pin yếu. Sắt rất quan trọng vì nó giúp máu mang oxy đi nuôi toàn cơ thể. Não cần oxy để tỉnh táo, tim cần oxy để hoạt động, cơ bắp cũng cần oxy để vận động. Nên khi thiếu sắt, không chỉ cơ thể mệt mà tinh thần cũng dễ uể oải. Có người cứ nghĩ mình mệt mỏi hơn là do mình lười, do thức khuya, do áp lực công việc, hay chắc mình già rồi. Nhưng đôi khi chúng ta chỉ đang thiếu sắt thôi. Điều thú vị là sắt không dễ hấp thu. Không phải cứ ăn nhiều là cơ thể lấy được nhiều sắt. Sắt từ thịt, cá, hải sản thường dễ hấp thu hơn sắt từ rau củ. Còn nếu muốn hấp thu sắt tốt hơn nữa thì có thể ăn thịt cùng với rau xanh, uống thêm nước cam, ăn trái cây sau bữa ăn để vitamin C trong các thức đó giúp sắt vào cơ thể tốt hơn. Ngược lại, nếu chúng ta uống trà đá hay cà phê ngay sau bữa ăn thì cơ thể hấp thu sắt kém đi đáng kể đó. Nên nếu đang thiếu sắt, tốt nhất đừng uống trà hay cà phê sát bữa ăn nhé. Nhất là trà đặc. Tụi nó giữ sắt lại cho bản thân rồi mang đi luôn. Vậy thì ai dễ bị thiếu sắt hơn nào? Nam hay nữ? Chính xác thì phụ nữ là nhóm dễ thiếu sắt nhất. Mỗi tháng, phụ nữ đều mất máu qua kinh nguyệt. Khi mang thai, phụ nữ lại cần thêm rất nhiều sắt để nuôi em bé. Nhiều người phụ nữ vẫn đi làm, chăm con, chăm gia đình, lo cho tất cả mọi người, nhưng lại quên chăm sóc chính cơ thể mình. Mệt cũng ráng, ăn uống qua loa rồi nghĩ chắc ai lớn lên làm phụ nữ cũng vậy. Nhưng không phải lúc nào sự mệt mỏi cũng là bình thường. Ngoài ra, những người ăn uống thất thường, ăn chay không cân đối, người có bệnh dạ dày hoặc đường ruột cũng dễ thiếu sắt. Nên nếu gần đây chúng ta thấy mình lúc nào cũng mệt, dễ bị lạnh, khó tập trung hay chóng mặt, làm chút việc đã đuối, ngủ đủ mà vẫn không khỏe, thì có thể chúng ta không phải cần thêm một ly cà phê nữa đâu, mà là cơ thể đang muốn nhắc nhẹ với chúng ta rằng cho tôi chút sắt đi, được không? Nhưng cũng có một chuyện rất quan trọng, không phải ai mệt cũng tự mua sắt về uống là được. Bây giờ, bác sĩ thường khuyên nên kiểm tra trước khi bổ sung sắt, vì thiếu máu chưa chắc là do thiếu sắt. Uống sắt không đúng cách có thể gây táo bón, đau bụng, buồn nôn, và nếu cơ thể bị dư sắt lâu ngày thì còn nguy hiểm hơn thiếu sắt nữa. Vì sắt có thể tích tụ làm hại gan, tim và nhiều cơ quan khác. Cho nên những viên sắt tuy nhỏ nhưng không phải kiểu uống càng nhiều càng khỏe đâu. Vậy chúng ta có nên bổ sung sắt không? Và bổ sung như thế nào cho an toàn? Hiện nay thì Tổ chức Y tế Thế giới vẫn khuyến cáo phụ nữ trong độ tuổi sinh sản nhưng chưa mang thai nên dự phòng thiếu sắt nếu có nguy cơ cao như ăn uống thiếu chất, kinh nguyệt nhiều hoặc sống ở nơi có tỷ lệ thiếu máu cao. Thông thường thì mỗi viên sắt sẽ chứa khoảng 60mg sắt nguyên tố và 2,8mg axit folic kèm theo, và WHO khuyến cáo là mỗi tuần uống một viên sắt này liên tục khoảng 3 tháng, sau đó nghỉ vài tháng rồi có thể lặp lại. Riêng đối với phụ nữ mang thai thì việc bổ sung sắt gần như rất quan trọng trong suốt thai kỳ, nhưng cần thiết phải theo chỉ định bác sĩ mới được. Sau khi sinh xong, nhiều mẹ vẫn cần uống thêm sắt thêm vài tuần hoặc vài tháng nữa
nhất là nếu mất máu nhiều khi sinh hoặc đang cho con bú. Nghe thì đơn giản, nhưng thực ra đó là cách cơ thể âm thầm tích tụ năng lượng cho chính mình và cho cả em bé đang lớn lên từng ngày. Nếu uống sắt, chúng ta nên nhớ vài điều nhỏ thôi. Uống lúc bụng hơi đói nếu được. Tránh uống chung với trà, cà phê, sữa hoặc canxi. Nên uống cách các thức đó ít nhất khoảng 2 giờ đồng hồ. Canxi và sắt cạnh tranh hấp thu rất khốc liệt với nhau. Chúng nó gặp nhau trong hệ tiêu hóa, giống y như hai người chen cùng một thang máy trong giờ tan tầm vậy, không đứa nào vui vẻ hết. Và nếu uống sắt mà phân chúng ta hơi đen thì thường không đáng lo, đó là chuyện khá thường gặp. Cơ thể con người đúng là biết cách làm cho chúng ta hoảng hốt vì những thứ kỳ quặc. Nếu hôm nay bạn nghe tới đây, thì mong bạn hãy nhớ chăm sóc bản thân nhiều hơn một chút, đặc biệt là những người phụ nữ xung quanh mình hay chính bản thân mình. Cảm ơn cả nhà đã lắng nghe podcast hôm nay. Chúc chúng ta ai cũng được ngủ ngon, ăn ngon và nhớ đừng để cơ thể mình cạn pin quá lâu nha. Tạm biệt và mong gặp lại trong kỳ tới.